Một mài liễu trong ngần đóa ngọc, hai má đào phải trọng tiết trinh. Mảnh thân trọn hiếu thâm tình, phải hình thục nữ, phải dình căn tiên. Ba yểu điệu thuyền quyên vóc hạt, bốn mỹ miều đài cát trăm anh. Khi vui bóng nguyệt rọi mạnh, khi dòng bích thủy, khi cành hoa xuân. Năm phận gái hồng quần đáng mặc, sáu vẹn toàn quốc sắc thiên hương. Vào ra phụng trướng loan đường, vào ra ngọc cát cẩm tường xem hoa. Bảy trao chuốt thân ngà mặt ngọc, tám chín phần rèn tập nữ nhi. Chung lo mối đạo tam kỳ, giúp nhà Nam Việt kịp kỳ long hoa.